đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lánh trên tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức thơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật quyết đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Giang nhét sắp sân không khí tân hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chi cút đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu, yêu em khi còn thơ yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm.
chỗ em thì là nơi dân dã, nhưng mà sống cuộc sống của thương gia. Em đã ưng là tía má sẽ gả, nên anh gả ngại nó ba má qua nhà. Rước dâu xa từ đây lên thành phố, anh yên tâm tía em lo mong cổ. Thấy vậy mà thôi tía má em dễ tính xui gia, hai nhà chắc chắn sẽ đậm tình. Kìa lúc ngoài đông giờ đã trổ bông, thương em thiệt không sao cứ dài dòng. Mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Thương là thương nhiều không, chứ chuyện gì cứ phải lòng vòng. Em là em chờ mong, thương mỗi bọn anh có biết không. Chờ ngày anh bước sang, thưa tính chuyện trầu cả mối mang. Đôi lứa ta đẹp duyên, ba má làm đám cưới linh đình. Mà
trong. Đồng ruộng xanh mênh mông trời đông, nhà chúng ta ven hai bờ sông, có nhịp cầu đưa lối. Dài nhau trăng lên bờ áo, thề ước chia trăm năm đôi trao, câu chuyện trầu cao. Quê hương đẹp thế, nắng chiều trên quãng đường đê, một đàn em bé nô đùa khi tan trường về, tuổi hồng trò trong trắng ngây thơ, tình là tình đẹp mối duyên quê. Cùng niềm tin tương lai đời ta, tròn kiếp yêu thương thêm đậm đà, không hề lìa xa. Xanh mênh mông trời đông, nhà chúng ta ven hai bờ sông, có nhịp cầu đưa lối. Mình đã yêu nhau từ thuở nào, lời mến thương vẫn tràn ngọt ngào. Kề dài nhau trăng lên bờ áo, thề ước chia trăm năm đôi trao, câu chuyện trầu cao. Chiều trên quán đường đê, một đàn em bé nô đùa khi tan trường về, tuổi hồng trò trong trắng ngây thơ, tình là tình đẹp mối duyên quê. Tiệc cưới du quy thuyền kết qua, tràn pháo đưa em về một nhà. Cùng niềm tin tương lai đời ta, tròn kiếp yêu thương thêm đậm đà, không hề lìa xa. Cùng niềm tin tương lai đời ta, tròn kiếp yêu thương thêm đậm đà, không hề lìa xa. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy nhẫn vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Dạ, kính thưa quý ông bổn tộc, kính thưa quý bà bổn tộc, hôm nay họ nhà trai đã đến xin trình cái lễ nhập gia.
xin mời ông ngoại dùng chung rượu với bà dùng chung rượu để nhậm lễ. Qua là bà xã tôi đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Thưa quý ông lưỡng tộc và kính thưa quý bà lưỡng tộc, hôm nay là ngày lễ thành hôn của chú rể Trần Văn Vinh, sinh viên cùng cô dâu Nguyễn Thị Hồng Nhung. Họ nhà trai đến đây để hành lễ. Thì hành lễ trước có 6 mâm lễ vật để cúng tiên gia, sau đó quý ông quý bà dùng lễ thảo và xin trình cái lễ nguyện hương và nghĩa tế bái tiên đường. Xin mời quý vị nhà gái để nhận cái lễ, để sắp xếp những cái bánh trái để cúng nguyện. Xin nhờ cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm nữa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm lặng lòng, duyên ước hẹn trăm năm. Yêu nhau đã lâu, cớ sao anh chưa ngỏ lời? Anh đang ngại gì, hay là anh hỏng yêu em? Ngày kia cũng tốt, anh coi anh tính đi kìa, em đã sẵn sàng rồi, chỉ đợi anh thôi. Em đây nết na ngoan hiền, túi xuân trao trọn cho anh. Anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm nữa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng, duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, hôm cưới em thì... Kính thưa quý ông lưỡng tộc, kính thưa quý bà lưỡng tộc, tiếp theo phần làm lễ, tôi xin trình cái lễ lại họ, xin ý với quý ông quý bà để cho cháu lại thẳng, xá thẳng về hướng khai hai xá ha. Cháu chú rể bước vào xá về hướng khai hai xá. Kính thưa quý ông lưỡng tộc, kính thưa quý bà lưỡng tộc, cái phần làm lễ bái tiên đường cũng như cái lễ lại họ đã xong. Tiếp theo cũng xin trân trọng mời ông đại diện nhà gái để hướng dẫn chú rể lễ ra bắt ông bà qua cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng, duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nghĩa nặng tình sâu.
mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc, có ai sanh bằng ta sẽ chung một nhà. Đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy nhàn cho tình ta thêm đắm thắm. Có ai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi, yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Sanh giai cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm ngặn ngòng duyên ước hẹn trăm năm. Dạ kính thưa quý ông lãnh tộc, dạ kính thưa quý bà lãnh tộc. Tiếp theo tôi xin định cái lễ làm xong, tức là cô dâu ra cùng với chú rể hiệp hôn để bái tiên đường. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Còn ánh mắt đây sáng long lanh, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dưới gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Ta giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Các phần lễ lập xong đã xong. Tiếp theo, tôi xin trình cái lễ thân ấn rước dâu và cái lễ thỉnh họ, rồi cuối cùng cũng trình cái lễ kiếu. Bây giờ cũng xin hôm qua cái lễ buổi lễ hôm nay là như vậy, thì bây giờ bên nhà gái chuẩn bị để đưa cô dâu về nhà chồng, cũng như là lễ thỉnh họ đã có thỉnh đó. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát chẳng thành. Tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Quê
nơi giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Anh ơi đô thành ở để em sống không quên. Đưa nhau lên tàu về quê em thấy vui hơn. Về đây mình cưới nhau luôn, về đây mình sống vui hơn. Về đây mình có nhau luôn chẳng bao giờ buồn. Không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh. Không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tin một con đường trắng trinh nguyên. Một căn nhà bé xinh xinh một khu vườn đầy mình. Em là dâu ngày cưới và anh là chú rể. Mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hương còn anh là trăng lá bướm. Anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng nhất. Anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em về. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc. Em đi theo anh, em theo anh về làm dâu nhà anh. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương. Xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thênh thang. Dọc ngàn một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung như kiếp sân ga. Xin ra trong đời làm thuấn đưa khách đi xa. Tàu đi tàu bỏ sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa. Tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Trắng trinh nguyên một căn nhà bé xinh xinh một khu vườn tây. Em là dâu ngày cưới và anh là chú rể. Mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hương còn anh là trăng lá bướm. Anh đi nơi đâu, anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng nhất. Anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em về. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc. Em đi theo anh, em theo anh về làm dâu nhà anh. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương. Xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thênh thang. Rộng ngang một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung như kiếp sân ga. Xin ra trong đời làm thuấn đưa khách đi xa. Tàu đi tàu bỏ sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa. Tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Em ơi mau lên tàu, ta cùng nhau về quê hương một màu. Nơi đó chính là tàu Hà, nơi anh đã từng sinh ra. Đâu thành nào nước sông không quen, đưa nhau về quê sông cho yên. Mà người ta kêu là hai lúa, nhưng anh vẫn cứ thích đùa. Thật vui bao cái trai trong làng rộn ràng.
tin mới. Đang rước dâu về làng họ hàng mình vui ra đón. Cô dâu xinh tuyệt vời trong chiếc áo dài Việt Nam. Quá là vui làng ta hôm nay nhà ai đám cưới. Chú rể cười tươi, cô dâu má đỏ trong ngực xinh đôi. Đàn trai đàn gái vui với họ hàng. Chúc mừng hạnh phúc cho tình đôi lứa mãi mãi bên đầu. Nhìn xem em ơi, ngoài kia đám cưới thật vui. Bao trái tim rộn ràng rào tiếng hát ca vang lừng chào mừng ngày vui duyên mới. Ông tơ sẽ chỉ hồng đôi lứa thắm chặt tình duyên. Vui quá là vui, vui quá là vui, mừng đôi tân hôn tình yêu thắm thiết. Xóm làng gần xa hân hoan đón mừng tình duyên. Duyên mới đượm hồng, mối tình đông thắm tơ hồng sẽ kết bên nhau trọn đời. Quý bà hay họ, quý vị khách dự, hãy ngồi vào bàn nhiều nước trật tự để chúng tôi tiến hành cái lễ thành hôn cho hai cháu ạ. Để bắt đầu cái buổi lễ thành hôn thì chúng hết tôi cũng luôn xin trình lời với quý ông lữ tộc, quý bà lữ tộc cho hai cháu làm lễ bái thiên đường. Xin mời chú rể rót hai chung rượu, mời hai đại diện của hai cặp. Thôi mình cũng các hai lên trên bàn thờ đi. Để sao cũng được. Rồi cô vô chú rể rót hai cái ngang. Rồi hai cháu cúi kính dâng hương trước chủ quyền, cầu cho thất tạo chúng đồng thiền. Nay cũng tự chúng con thành công cầu nguyện đầu cuối lại của quyền thất tổ, nhỏ ơn có bội sanh thành, hôm nay hôn sự đã thành, nhờ ơn của quyền thất tổ đồng thành chính chi, là cháu lên xá để cắm nhang lại có lại, từ chú giáo phụ cháu cắm gì nữa, xá một xá này là lại thẳng xuống nước quê hương được thái bình, lại thẳng xuống, ta phải cầu cho tình nghĩa vợ chồng được hòa thuận ấm êm trăm năm hạnh phúc. Chú con thứ bảy cầu cho bà cha mẹ bác chú cậu dưỡng và em bè bạn được dạng sự an lành. Hãy cháu lên xá một xá rồi em phía trước nó cũng hơi chặt mình làm cho để hai đây nha. Tôi xin trình cái lễ đại họ thì mình cũng chế như cháu hải ha, hai cháu xá dưỡng thay cái giữa hai xá đi hai cháu. Tiếp theo thì là đến cái lễ lại ra mắt ông bà cô bác hiện tiền bên nam nhà trai. Thì trước hết ở đây thì xin
xin trân trọng kính mời ông Út cũng như là từ ông hai cho đến ông Út để dùng chung rượu để cô dâu tiến lễ làm lễ. Bây giờ sao mà bên cái con ai cái chân chung rượu bên nè tiến lễ bây giờ. Rồi cô dâu ơi, cô dâu xin qua đây chút xíu rồi hai rồi ông Út cầm thôi được ông Út dạ rồi ông Út không uống rồi Út có quà thì cứ tặng quà có chút gì thì chút rồi hai cháu ông Út dạ ông Út để cháu bữa sáng hay là lại thì ông ý ông vậy thì cháu chúc ông Út được nhiều sức khỏe rồi cung kính không bằng danh lời vậy đi. Xin chào Phật Hòa có một bài chúc mừng trai và bà của chú Lô chú Lệ. Vậy tiếp theo phần lễ, tôi cũng xin đọc kính mời bác, chú, cậu, dự của chú rể, cô dâu hãy vào đây dùng chung rượu cho hai cháu làm lễ à. Xin đọc kính mời. Cũng vì thời gian thôi, cũng kính mời luôn là xin đọc kính mời bác gái, bác xui, cô, dì, mở, thiếp của chú rể hãy vào đây dùng chung rượu để cho hai cháu làm lễ à. Đây là bác hai thì chú rể không ơi, cô dâu cũng dâng chung rượu với mời bác hai thì cô đã uống rượu thôi không cậu uống. Nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Ngày xuân qua lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa là vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài lâu. Ô vui quá xá bà con ơi, nhà trai thì hăng hái bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy tám, tôi tính năm nay cưới luôn cho thằng sáu. Anh tính cho rồi tôi với anh làm xui luôn. Ông xui đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xưng lứa lại vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương tròn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chinh nguyên phơi vơi. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lọc là một bé trai ngoan thật ngoan. Màu tươi muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui.
mừng tân hôn chúc chú rể mới. Tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cao, cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài lâu. Thì hăng hái kìa bên gái kém gì đâu, ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm dày cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy tám, tôi tính năm này cưới luôn cho thằng sáu, anh tính cho rồi tôi với anh mừng xui luôn. Ông xui ổng đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt là vừa đôi hen. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hẹn ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chinh nguyên phơi. Một bé trai ngoan thật ngoan, sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai ngoan thật là ngoan. Ô vui quá xa là vui, ô vui quá xa chị hai ơi, ô vui quá xa anh Tư à, ô vui quá xa bà con ơi. xui.
Chuyện xuôi gia là chuyện của hai nhà. Dạ vâng ạ. Một bên là đàn trai cưới vợ cho con. Dạ đúng như vậy ạ. Một bên là đàn gái gả chồng cho con. Y vậy. Nói chung bên nào cũng là nà mẹ cha. Ăn ở thuần hòa buôn thuở liều dành. Biết ta việc tình tốt là tốt nè. Con gái nhà ông đầu hôm sớm mai chân ngực chân rau mới đó chưa gì đã nằm mẹ người ta. Thì nó có chồng ông phải để cho nó có con chứ. Chứ còn con trai nhà mình. Con trai nhà tôi thế nào ạ? Nó đâu kém gì. Vâng nhờ rồi ạ. Nó cũng đã làm nên bố người ta. Có bao giờ nó dám chịu thua đâu. Dạ vâng ạ. Sinh con đẻ cháu thì một bên Hà Nội, một bên Hà Ngoại. Thắng thì về nội, thối thì về ngoại. Xui ra như bát nước này, xui ra như bà con tí. Anh ở hiền này chết vẫn còn thương. Có gì đâu mà ông thiêu dở lắm chuyện thì vậy đâu mà. Xin mời con chào đón tất cả quan khách quý đang có mặt trong buổi lễ tăng hôn của chú rể Hồng Vinh sẵn viên cùng cô dâu Hồng Nhung. Và lời nói đầu tiên cho phép Kim Tuấn xin mời phép thay mặt cho từng phía Tư Gia họ nhà trai cũng như anh em thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng trọng nghĩa. Xin gửi lời chào được chúc đến toàn thể quan khách quý, lời kính chúc sức khỏe, lời chào thân đường và trân trọng nhất. Dạ vâng, kính thưa quan khách quý, tình yêu là đề tài muôn thuở và hôn nhân là quy luật của một tình yêu. Sau thời gian quen biết và tìm hiểu, và ngày hôm nay được sự ông tơ bà nguyện xe duyên và sự đồng thuận của hai bên từ phía gia đình, thì ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt của đôi quy ương. Và ngày cưới hôm nay được sự chấp thuận của từ phía gia đình. Và có niềm vinh hạnh nhất đó là có mặt tất cả quan khách quý đang có mặt ngày hôm nay. Kính thưa quan khách quý, có một tình yêu khi đến mà không báo trước, vì say nụ cười của cô dâu Hồng Nhung mà chú rể đã có cả một cuộc đời viên mãn. Những năm tháng bên nhau quá đổi tử tế để chúng ta cùng nắm tay nhau và cùng nhìn nhau già theo năm tháng. Em sẽ bên anh mỗi khi anh cần nhất, và thuyền viên sẽ khóc đẹp bằng nụ cười của em. Kể từ hôm nay sẽ có em đợi anh mỗi khi tan ca về trễ, và hàng quán bên ngoài sẽ không ngon bằng tài nấu nướng của em. Kể từ hôm nay chúng ta chính thức về chung một nhà, và chúng ta sẽ cùng nhau yêu nhau đến già. Muốn cho bỏ tay chào đón một cặp đôi hạnh phúc nhất, xinh đẹp nhất trong ngày cưới hôm nay, đó là chú rể Văn Vinh và cô dâu Hồng Nhung. Xin mời chị cầm nắm tay và bước đến lễ đài hạnh phúc. Vai về vai, tay lại sát tay, tình yêu trên bước đường huyền ảo, ta về xây đắp một tương lai. Dạ vâng, kính thưa quan khách quý, hiện diện trên sân lễ ngày hôm nay đó là một cặp đôi hạnh phúc nhất. Dạ vâng, kính thưa quan khách, từ ngàn xưa ông bà ta thường nói cây thì phải có người, nước thì phải có nguồn, và ai trong mỗi chúng ta cũng sẽ có những người cha, những người mẹ, đó là công lao hy sinh vô bờ bến. Và ngay bây giờ đây, trong sự ngày hôn lễ thật là long trọng, xin trân trọng mời từ thông gia là thân sinh của phụ mẫu của chú rể Văn Vinh, con xin trân trọng mời ông Trần Ngọc Minh và bà Huỳnh Thị Trúc Mai. Xin mời bà cùng nắm tay và bước tiến đến khánh lễ trong ngày cưới hôm nay. Đồng hành cùng ông bà ngày hôm nay đó là thân sinh và phụ mẫu của cô dâu Hồng Nhung. Con xin trân trọng mời ông Nguyễn Minh Trung và bà Lê Thị Mỹ Dung. Xin mời ông bà cùng nắm tay và tiến đến khánh lễ hạnh phúc.
quan khách quý hiện diện trên sân lễ ngày hôm nay, đó là thông gia hai bên, thân sinh phụ mẫu của chú rể và cô dâu, và cũng như đôi yêu ương hạnh phúc và xinh đẹp nhất. Và ngày hôm nay được sự kết thúc xe duyên của ông Tư bà Nguyệt, và là ngày lành tháng tốt của đôi cô dâu và chú rể, thì ngày hôm nay gia đình họ Tân Gia nhà tôi, chúng tôi có lời mời tất cả quan khách quý đến đây để dùng buổi tiệc rượu chung vui cùng với gia đình. Và sự có mặt đông đủ ngày hôm nay, đó là niềm vinh dự, là nỗi hạnh phúc nhất mà gia đình chúng tôi nhận được từ tất cả quan khách. Và ngay bây giờ, để một lời chào sự cúi đầu, để thay lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất với tất cả quan khách, chúng tôi không gian hai bên gia đình, cô dâu chú rể, xin gửi lời chào đến tất cả quan khách, lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất. Để ghi lại những khoảnh khắc thật đẹp và xinh đẹp và hạnh phúc nhất của đôi người ngày hôm nay, và cũng như để thay lễ vừa tiệc cưới ngày hôm nay, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy tay cầm tay bước đến tháp rượu champagne ngày cưới để cùng nhau vui hai chai rượu hạnh phúc của ngày cưới hôm nay ạ. Dẫu cây dẫu mặn xuống rừng vùng cao, trăm năm dầu bạc mái xi đầu, nhớ câu hợp ý tâm đầu hôm nay, mời em chén rượu giáo hề, hổ tiên thiên lý ta về với nhau, đời ta xây dựng mái nhà, để có hình ảnh thật hạnh phúc và xinh đẹp nhất cho ngày cưới hôm nay. Đó là cô dâu chú rể tay trong tay đang cùng nhau rót hai chai rượu nồng nàn và hạnh phúc trong buổi tiệc ngày hôm nay, cũng như là anh em thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng trọng nghĩa. Xin chúc cho tình yêu của anh chị lúc nào cũng gặp nhau, là những công ơn từ những người cha và những người mẹ. Và ngày hôm nay được có một buổi tiệc thật là long trọng, và để tìm một nửa hạnh phúc của đời mình, thì ngay bây giờ xin mời cô dâu và chú rể hãy dâng ly rượu này đến cha đến mẹ. Xin mời cô dâu chú rể ạ. Cha cho nước biển mênh mông trong đông đầy tình mẹ, mái trời lập lập công phủ, phận làm gái lớn lên thì phải có chồng. Với công ơn của cha mẹ ngày hôm nay, đó là ngày xuất giá, xin dâng đến cha mẹ ly rượu hiếu, ly rượu nghĩa để kính lòng của con đối với cha mẹ. Thứ nhất, ly rượu này sẽ minh chứng cho công ơn của hai người con thân yêu của mình, và cũng như để thắt chặt tình keo sơn tham gia hai bên. Con xin trân trọng mời hai chú và hai cô hãy bước đến nhau với nhau một bước và dâng cùng với nhau một ly rượu này để khắc chặt tình keo sơn tham gia với tất cả quan khách quý. Và vâng, và ngay bây giờ đây thì xin mời tất cả cô chú anh chị. Xác vô mẹ ơi, xác vô mẹ ơi. Thấy mặt đi xuống, rồi ok ok. Rồi quay ra nè. Xin mời tất cả quan khách quý đang có mặt trong bữa tiệc ngày hôm nay, hãy rót đầy những ly bia trên bàn tiệc của mình, cũng như những ly nước ngọt, nâng thật cao, uống thật cạn để chúc mừng cho mối tình thông gia, cũng như là đôi nguyên ương trong ngày cưới hôm nay. Thay lời chúc mừng hạnh phúc nhé. Ly đâu cô chú ơi? Một, hai, ba, uống vừa rồi để minh chứng cho mối tình tham gia.
cũng như là cô dâu chú rể trong ngày cưới ngày hôm nay, thay mặt cho anh em thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng trọng nghĩa và tất cả quan khách quý và bên hai họ đang có mặt trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay, cũng như anh em dịch vụ nấu ăn Thanh Sơn, xin chúc cho mối tình tham gia của hai chú ngày càng thắt chặt về ngàn sâu vì có được dâu thảo và rể hiền. Và ngay bây giờ thì cũng như là được mạo phép thay mặt cho từ phía gia đình, xin gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất với tất cả quan khách quý đã nhân chút thời gian quý báu của mình để đến đây dùng buổi tiệc rượu chung vui cùng với gia đình. Và trong khi tiếp đón cũng như là chiêu đãi có điều gì sơ sót, xin quý khách khách điện tình gia đình cũng như cô dâu chú rể mà bỏ qua cho. Và con xin trân trọng mời hai chú bước đến bắt tay nhau một cái và chia lại tất cả quan khách quý ạ. Dạ con xin trân trọng mời hai cô luôn ạ. Rồi, chú lô. Dạ vâng, và ngay bây giờ đây thì xin mời cô dâu chú rể hãy cùng say vào nhau và cùng nhau tay trong tay uống ly rượu dâu bôi hạnh phúc. Một lần nữa xin mời tất cả mọi khách quý hãy nâng ly ly bia cũng như ly nước ngọt cho bằng tay của mình, uống một lần nữa thật sẵn để chúc mừng quý vị. By my side, there I see us. I close my eyes and I can't see. Dạ vâng, và tiếp tục ghi nước lễ tiếp theo thì xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng nhau tay trong tay tiến đến các bánh tình yêu của mình để cùng nhau cắt chiếc bánh hạnh phúc. Bánh đẹp, bánh nghĩa, bánh tình, phú quý giàu sang. Ba cắt chúc anh chị cho rằng cháu đó. Xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng nhau tay chân tay trao cho nhau một miếng bánh hạnh phúc cho ngày cưới hôm nay. Dạ cho em hỏi, từ lúc tìm hiểu quen biết yêu nhau đến ngày hôm nay, anh chị đã cùng nhau có một mái ấm gia đình và được sự tác hợp của cha mẹ hai bên vào buổi tiệc thật hạnh phúc ngày hôm nay. Đó là công lao từ người cha, người mẹ đã cho mình một quãng đời còn lại, một tình yêu hạnh phúc và một buổi tiệc cưới thật là long trọng như ngày cưới hôm nay. Cho em hỏi, từ lúc yêu nhau đến giờ chú rể đã hôn cô dâu chưa ạ? Dạ mới hôn mà. Có tình không anh chị ơi? Nhất là những bạn từ phía họ nhập gái có tình là mới hôn hôm qua không ạ? Quá lớn luôn. Vậy cho em hỏi cô dâu đã hôn chú rể chưa hả? Dạ rồi ạ. Tấn công anh chị. Cái này là tin nè đúng không? Dạ vâng, cho em hỏi thời gian mà anh chị đã đi cùng nhau, từ lúc tìm hiểu quen biết đến ngày hôm nay, anh chị đã cùng nhau nắm tay nhau đi được bao lâu rồi ạ cô dâu? Dạ mười mấy hai ba ngày vậy, không nhớ được. Cũng ngày mai mới được ngày vậy. Hai ông bà này thật là đúng là một đôi đúng không anh chị? Ai cũng nói giống hết trơn. Dạ vâng à, ông bà ta thường nói á là tình yêu sẽ tinh chứng bằng một đường hôn. Và nếu hôn ở trán á là xinh bé trai, hôn ở má là xinh bé gái. Đặc biệt một đường hôn ở môi thật sâu, thật lâu, thật dài và hạnh phúc sẽ là một dòng sông xanh. Bà xã mình cho ngày cưới hôm nay là nụ hôn ở môi hay ở má hay ở trán chú rể? Dạ muốn rồi. Hai. Tôi giờ muốn ở đâu? Chồng muốn ở đâu, vợ muốn ở đâu? À, em không nhớ nha, ở trán, ở má và ở môi thôi. Còn mà ở chỗ khác là tối nay động phòng. Ba chỗ, anh chị
Ngon quá luôn. Ngon quá luôn. Trời ơi tuyệt vời quá. Xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng xoay vào nhau 180 độ yêu đi ạ. Dạ vâng ạ, ngay bây giờ thì xin mời cô dâu đặt tay đến nơi nào mà chị cảm thấy vững chãi nhất của chú rể. Xin mời chú rể đặt tay đến nơi nào mà anh cảm thấy mềm mại nhất của cô dâu. Ai nghĩ bậy ráng chịu nha, con không có nói bậy đâu ạ. Dạ vâng, để minh chứng tình yêu của cô dâu chú rể trong ngày cưới hôm nay thì ngay bây giờ đây, xin chúc ít thời gian của tất cả quan khách hướng mắt về sân lễ, danh một cho tất cả quý quan khách, đặc biệt là những cái tặng xinh đẹp, trang xinh cái đẹp của hàng gái nè. Vỗ tay thật dài thì nụ hôn không được buông ngôi nhau ra. Khi nào dứt vỗ tay thì mới buông ra nha. Buông ngôi nhau ra em bắt hôn lại. Đó. Được rồi anh chị, cũng mệt rồi đó. Hay thôi rồi. Tối nay để dành tối nay đọc phòng nữa đúng không ạ? Hôn cái nữa là tối nay đọc phòng không được. Và ngay bây giờ đây thì một lần nữa xin thay mặt cho từ phía anh em thực hiện chương trình Âm Thanh Ánh Sáng Trọng Nghĩa xin gửi lời cảm ơn chân thành với gia đình đã tạo điều kiện để bên Âm Thanh thực hiện chương trình ngày hôm nay có góp mặt trong buổi tiệc để tạo thêm một phần long trọng trong buổi tiệc. Và cũng như là xin thay mặt cho tất cả cô chú anh chị đang có mặt trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay cũng như là anh em thực hiện chương trình Âm Thanh Ánh Sáng Trọng Nghĩa và dịch vụ nấu ăn Thanh Sơn xin chúc cho Đa Quyên Ương trong năm tình viên mãn bắt đầu nghĩa phu thê. Kể từ bây giờ nơi nào anh chị đến nơi đó sẽ đất nở đầy hoa, với nhà nào anh chị đến nơi đó sẽ tràn đầy niềm vui và tiếng cười hạnh phúc. Và ngay bây giờ xin cảm ơn anh chị và xin anh chị bước đến trên đàn tất cả quan khách quý. Anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường giảng dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lòng lừa em ơi. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ gieo nêu. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuần hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Nhưng lấy gì để minh chứng
một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biển khơi, không bao giờ gian dối lòng lừa em ơi. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ gieo nêu. Em ước mong sao chúng ta luôn thuần hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Ta ước mong sao chúng ta luôn thuần hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Dạ chụp hình kìa, ai chụp hình kìa, chụp hình ông nội ông ngoại kìa. Nhà. Chọn đôi anh hàng là bông bưởi cánh, chương đôi chân trà
bao nhiêu hân hoan em với anh, tay đan trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha, hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha, ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc, em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây.